Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế ngày đầu tiên tháng 9 trên kênh FBNC với những thông tin nổi bật sau. Biển Hoa Đông liên tục dậy sóng với những động thái mới của Trung Quốc. Vậy đâu là những điểm đáng chú ý nhất về dàn chiến đấu cơ rình rập Đài Loan suốt tháng 8 vừa qua? Mặt khác, Trung Quốc muốn gì khi cử tàu chiến bám trụ ở vùng biển giữa Nhật Bản với Đài Loan? Đáp lại, Nhật Bản đề xuất ngân sách quốc phòng kỷ lục để ứng phó Bắc Kinh. Trong khi đó, các diễn biến căng thẳng tiếp tục bùng nổ ở chảo lửa Afghanistan. Bầu trời Kabul rực sáng khi Taliban ăn mừng tiếp quản sân bay. Ông Trump đề nghị Mỹ động thủ nếu Taliban không trả lại vũ khí. Hàng xóm tốt Trung Quốc mong đợi lợi ích gì khi bắt tay với Taliban? Trung Quốc chỉ trích Mỹ quay lưng bỏ đi, phủi sạch trách nhiệm ở Afghanistan. Một số tin tức đáng chú ý khác. Hàn Quốc thảo luận dự luật lắp camera tại phòng mổ, ngăn cản sai phạm ngành y. Kinh tế Trung Quốc gánh chịu sức ép rất lớn. Tại Haiti, khủng hoảng nạn đói càng thêm nghiêm trọng sau trận động đất kinh hoàng. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin ngày 1 tháng 9 của FBNC. Mở đầu bản tin với hàng loạt diễn biến sục sôi tại eo biển Đài Loan. Theo đó, một máy bay trinh sát thiểm tây Y-8 của quân đội Trung Quốc POA đã tiến vào góc Tây Nam vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo vào hôm thứ Hai 30 tháng 8, đánh dấu lần xâm phạm thứ 14 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, họ đã ứng phó bằng cách cử tiêm kích giám sát, đồng thời phát radio cảnh báo và triển khai hệ thống phòng không sẵn sàng đáp trả nếu máy bay Trung Quốc có hành động quá khích. Bắc Kinh vào tháng này tiếp tục cử hàng loạt chiến đấu cơ áp sát Đài Loan, bao gồm máy bay trinh sát, tấn công, ném bom và nhiều biến thể trực thăng. Đội hình chiến đấu cơ của Trung Quốc tháng này đa dạng và hùng hậu hơn nhiều so với tháng 7, với chỉ toàn là máy bay cánh quạt chậm Y-8. Đáng chú ý, vào hôm 12 tháng 8, POA cử 3 biến thể Y-8 cùng với 4 tiêm kích tấn công thẩm dương J-16 áp sát Đài Loan. Đến hôm 17 tháng 8 lại có 2 chiếc Y-8, một máy bay cảnh báo sớm KJ-500 thực hiện nhiệm vụ song song với tận 6 chiếc J-16 và 2 oanh tạc cơ H-6. Hôm 16 tháng 8, tức một ngày trước cuộc đối thoại an ninh quan trọng giữa Đài Loan với Nhật Bản, POA đã gửi 2 máy bay chống ngầm áp sát Đài Loan, bao gồm chiếc trực thăng công nghệ cao Harbin Z9, lần đầu tiên được báo cáo xâm phạm vùng ADIZ của hòn đảo. Chuyên gia nói rằng sự xuất hiện của Z9 cho thấy nó đã cất cánh từ một tàu tấn công đổ bộ lớn của POA ở xung quanh eo biển. Có thể thấy dù liên tục điều chỉnh chiến lược linh hoạt, hòng đạt được mục đích cuối cùng là thâu tóm Đài Loan, thế nhưng Trung Quốc rất kiên trì với một nước cờ của mình, đó là thực hiện chiến tranh vùng xám kể từ tháng 9 năm ngoái, liên tục cử chiến đấu cơ rình rập làm tổn hao nhiều sức người và sức của Đài Loan. Không chỉ có vùng trời xung quanh Đài Loan bị bao phủ dày đặc chiến đấu cơ Trung Quốc, mà các vùng biển ở khu vực cũng không có ngày nào yên lặng. Mới đây, truyền thông Nhật Bản đưa tin một chiến hạm của Hải quân Trung Quốc đã lân vân suốt 24 giờ ở vùng nước giữa Nhật Bản với Đài Loan. Cụ thể, báo Sankei hôm 30 tháng 8 dẫn nguồn quan chức chính phủ Nhật Bản và các chỉ huy quân sự Đài Loan khẳng định tàu chiến Trung Quốc đã di chuyển lòng vòng ở vùng nước giữa đảo Yonaguni, tỉnh Okinawa và huyện Nghi Lan ở đông bắc Đài Loan. Chính phủ Nhật gọi hành động của Trung Quốc nhằm gây căng thẳng quân sự và đang phân tích thật kỹ động cơ thâm sâu của Bắc Kinh. Tờ báo Sankei cho biết thêm, Hải quân Trung Quốc đã thường xuyên gửi chiến hạm đến phía bắc đảo Senkaku, tỉnh Okinawa, sau đó bắt đầu tuần hành đến đảo Yonaguni từ cuối năm ngoái. Được biết, đảo Yonaguni cách Senkaku 170 km và cách bờ biển phía đông bắc Đài Loan chỉ khoảng 110 km. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết đã cử một đội tuần duyên thuộc các lực lượng phòng vệ biển để giám sát chặt chẽ vùng biển giữa nước này với Đài Loan. Ngoài ra, các quan chức xứ Sở Mặt Trời Mọc cho rằng Trung Quốc đánh giá vùng biển giữa Nhật Đài là một điểm giao thông có vị trí chiến lược vô cùng quan trọng. Bắc Kinh còn muốn tăng cường kiểm soát khu vực này để chặn đứng con đường huyết mạch của tàu chiến Đài Loan. Đáp lại, các hòn đảo và Nhật Bản đang ngày càng tỏ ra cứng rắn hơn, sẵn sàng thách thức các âm mưu bành trướng trên biển của Trung Quốc. Trước những màn bay binh bố trận của quân đội Trung Quốc cả trên không lẫn dưới biển, Đài Loan ý thức được rằng việc nâng cao tiềm lực phải gấp rút được triển khai. Vào những ngày đầu tháng, lãnh đạo Thái Anh Văn cũng đã tuyên bố sẽ dốc toàn lực, bao gồm cả đầu tư ngân sách để biến hòn đảo trở thành một pháo đài phòng thủ vững chãi. Với cuộc tập trận quân sự Hán Quan thường niên lần thứ 37 sẽ bắt đầu vào ngày 13 tháng 9 tới. Các máy bay chiến đấu của Không quân Đài Loan hiện đang miệt mài thực hành hạ cánh khẩn cấp trên những đoạn đường băng rút ngắn để chuẩn bị cho cuộc tập trận trên các đường cao tốc gần đó.
Tuy vậy, trong một thông tin mới nhất vừa được ghi nhận, một chiếc F-16 của quân đội Đài Loan đã bất ngờ mất lái khi đang hạ cánh trên đường băng ướt đẫm mưa vào sáng thứ Ba 31 tháng 8. Theo mô tả của cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, trong lúc diễn tập hạ cánh khẩn cấp vào lúc 6 giờ 32 phút sáng 31 tháng 8, trên đoạn đường băng ướt mưa, chiếc F-16 số hiệu 6829 đã trượt một đoạn dài theo đường thẳng. Sau đó, dù an toàn đã được bật và máy bay đột ngột rẽ trái ra khỏi đường băng rồi lao muội xuống một mương cỏ. Các phương tiện cấp cứu nhanh chóng đến hiện trường và rất may là phi công đã không bị thương, cũng như máy bay được báo cáo là chỉ bị hư hỏng nhẹ. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra. Mới đây, Đài Tiếng Nói Trung Quốc đã có những phân tích sặc mùi khiêu khích nhằm vào hoạt động của Mỹ ở eo biển Đài Loan. Theo đó, Hải quân Mỹ vừa điều tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Kidd và tàu tuần duyên Munro tuần hành qua eo biển. Đây là lần thứ 8 Mỹ gửi chiến hạm đi qua vùng eo biển sụp sôi và là lần đầu tiên một tàu tuần duyên Mỹ xuất hiện tại đây kể từ khi Tổng thống Joe Biden nhậm chức. Theo Đài Phát thanh Nhà nước Trung Quốc, hành động của quân đội Mỹ thực ra nhằm hai mục đích nham hiểm. Đầu tiên là khuấy động rắc rối và gieo rắc bất hòa ở eo biển Đài Loan, viện cớ kiềm chế Trung Quốc để làm tổn hại hòa bình và ổn định ở khu vực. Mục tiêu thứ hai của Washington là để đánh lạc hướng dư luận khỏi tình trạng hỗn loạn ở Afghanistan. Theo truyền thông Trung Quốc, Mỹ muốn tạo ra những tin tức mới tại eo biển Đài Loan nhằm trấn an lực lượng đòi ly khai ở hòn đảo, tin vào những cam kết của Washington và rũ bỏ những ngờ vực về việc Mỹ thất bại trong cuộc chiến dai dẳng ở Nam Á. Sau khi suy diễn hai mục đích của Hải quân Mỹ, truyền thông Nhà nước Trung Quốc tiếp tục khẳng định an ninh eo biển Đài Loan là vấn đề nội bộ và không cho phép nước ngoài can thiệp. Theo đó, vào cùng ngày hai tàu chiến Mỹ đi qua eo biển, Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Đông của quân đội Trung Quốc POA đã tiến hành giám sát, đồng thời cử tàu chiến, máy bay ném bom và tiêm kích thực hiện tuần tra chung nhằm gửi lời cảnh báo mạnh mẽ đến Mỹ. Không những vậy, POA còn thực hiện các cuộc tập trận liên hoàn giữa không quân với hải quân nhằm thể hiện cơn thịnh nộ trước động thái của Washington. Đại tá Đàm Khắc Phi, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho rằng Mỹ liên tục thực hiện những hành động mưu mô thâm độc, chứng tỏ Mỹ là kẻ gây rắc rối lớn nhất ở eo biển Đài Loan. Ông Đàm nói rằng nếu Mỹ dám xâm phạm đến hòa bình, ổn định ở eo biển Đài Loan thuộc Trung Quốc thì sẽ phải trả cái giá đắt. Trong khi đó, Washington nhiều lần thể hiện rõ cam kết tuần hành hàng hải tự do ở các vùng biển tuân theo luật pháp quốc tế để cùng các đồng minh và đối tác ở biển Hoa Đông cũng như Biển Đông chống lại các thách thức to lớn từ sự bành trướng quân sự và yêu sách chủ quyền phi lý của Bắc Kinh. Bộ Quốc phòng Nhật Bản vào hôm thứ Ba 31 tháng 8 đề nghị 5.400 tỷ Yên, tương đương 49 tỷ đô la Mỹ ngân sách cho năm tài khóa 2022 nhằm tăng cường năng lực trên các miền chiến thuật mới và trang bị thêm công nghệ quốc phòng tiên tiến để ứng phó với sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc. Đề xuất ngân sách mới đây còn cao hơn con số kỷ lục 5.300 tỷ Yên mà Nhật Bản chi cho quốc phòng trong năm tài khóa 2021, bắt đầu từ tháng 4. Dù vậy, gói đề xuất chưa bao gồm chi phí duy trì các căn cứ quân sự của Mỹ, vốn tiêu tốn khoảng 200 tỷ Yên mỗi năm. Bộ Quốc phòng cũng chưa bao gồm chi phí nâng cấp 70 tiêm kích tấn công F-15. Hiện Nhật Bản mong muốn trang bị tên lửa không đối đất của hãng quốc phòng Mỹ Lockheed Martin, nhưng đang tìm cách giảm xuống mức chi phí lên tới 398 tỷ Yên. Mặt khác, gói đề xuất ngân sách đã bao gồm kế hoạch thiết lập hệ thống quang phổ điện tử nhằm bắn hạ máy bay không người lái của kẻ địch khi chúng đe dọa vùng trời Nhật Bản. Bộ Quốc phòng cũng yêu cầu 130 tỷ Yên để mua thêm tiêm kích tàng hình tiên tiến F-35, 10,2 tỷ Yên để mua tàu vận tải cỡ nhỏ và cỡ vừa nhằm củng cố an ninh quốc phòng cho các đảo xa bờ phía Tây Nam. Trong đó bao gồm cả nhóm đảo tranh chấp Senkaku hiện do Nhật Bản kiểm soát mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Ngoài ra, các đơn vị tên lửa sẽ được triển khai đến đảo Ishigaki để bảo vệ toàn bộ chuỗi đảo phía Tây Nam của Nhật Bản, theo Bộ Quốc phòng nước này khẳng định. Ngoài ra, Bộ còn đề nghị 37,9 tỷ Yên cho nhiều loại tên lửa khác nhau, bao gồm các loại phóng từ chiến hạm và chiến cơ. Ngay sau khi chiếc máy bay vận tải cuối cùng của quân đội Mỹ vút lên bầu trời Kabul vào tối thứ Hai 30 tháng 8, khép lại cuộc chiến kéo dài 2 thập kỷ của Hoa Kỳ ở Afghanistan, những tiếng súng đã rền vang, thậm chí có cả pháo hoa bắn lên từ các chiến binh Taliban ăn mừng được tiếp quản sân bay, giành quyền kiểm soát Kabul và gần như toàn bộ lãnh thổ Afghanistan. Chỉ mới 2 tuần trước, Taliban đã tiến công như vũ bão đến Kabul và đánh dấu chấm hết cho chính quyền cũ khi cựu Tổng thống Ashraf Ghani rời bỏ đất nước. Sự trỗi dậy của lực lượng Hồi giáo thần tốc đến nỗi cả Mỹ và chính các thủ lĩnh Taliban đều phải ngỡ ngàng. Mới đây, khi Mỹ thông báo rời đi ngay trước thời khắc nửa đêm với không kèn không trống, cũng không có bất kỳ sự chuyển giao chính thức nào, người phát ngôn Taliban đã đưa ra tuyên bố của mình để đánh dấu sự kiện khó quên này. Ông nói, binh sĩ Mỹ cuối cùng đã rời khỏi sân bay Kabul và đất nước chúng ta đã giành được độc lập hoàn toàn.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết sẽ làm việc với Thổ Nhĩ Kỳ và Qatar trong nỗ lực khôi phục chức năng dân sự bình thường của sân bay Kabul trong thời gian tới. Điều đó sẽ giúp cho một số ít chuyến bay thuê bao có thể cất cánh mỗi ngày, đưa những ai muốn rời khỏi Afghanistan đạt được ý nguyện của họ, trích lời ông Blinken. Thế nhưng hiện giờ các bên vẫn cố gắng đàm phán để tìm câu trả lời rằng ai sẽ điều hành sân bay Kabul. Phía Taliban đã đề nghị Thổ Nhĩ Kỳ xử lý việc hậu cần logistics, trong khi chính Taliban chịu trách nhiệm về an ninh. Tuy nhiên, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan chưa chấp nhận lời đề nghị và cũng chưa rõ liệu các hãng hàng không nào sẽ muốn nối lại những chuyến bay đi và đến Kabul. Trong thời gian tới, Taliban hy vọng hợp tác với Trung Quốc để thiết lập hòa bình ở Afghanistan và chống lại các tổ chức cực đoan, theo phát ngôn viên của lực lượng Hồi giáo Suhail Shaheen nói với báo South China Morning Post. Chúng tôi mong muốn trao đổi quan điểm với Trung Quốc về việc thắt chặt quan hệ song phương, thiết lập hòa bình ở khu vực và nhờ Trung Quốc giúp đỡ tái xây dựng Afghanistan, trích lời ông Suhail. Phát ngôn viên nói thêm, Trung Quốc là nước hàng xóm tuyệt vời, họ có thể giữ vai trò tích cực và mang tính xây dựng trong việc phục hồi, phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho người dân Afghanistan. Chúng tôi hy vọng Trung Quốc sẽ đảm nhận vai trò đó. Phát ngôn viên Taliban cũng nhắc lại cam kết sẽ không cho phép bất kỳ thế lực nào sử dụng Afghanistan như căn cứ để thực hiện các đòn tấn công thù địch chống lại các nước hàng xóm và mọi quốc gia khác. Về Trung Quốc, nước này đã thể hiện tiếng nói mạnh mẽ nhất, kêu gọi quốc tế cho Taliban đủ không gian và thời gian để chứng minh họ đã thay đổi so với 20 năm trước. Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị trong cuộc họp với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vào hôm Chủ nhật khẳng định rằng các bên phải đối thoại với Taliban và dẫn dắt lực lượng này tạo nên những thay đổi tích cực ở Afghanistan. Mặt khác, một điều khiến Bắc Kinh cực kỳ lo ngại và muốn hợp tác với Taliban trong thời gian tới là về vấn đề an ninh, chống lại chủ nghĩa cực đoan. Theo chuyên gia Farhan Safari ở Anh phân tích, vụ tấn công tàn bạo ở sân bay Kabul hồi cuối tuần trước do tổ chức cực đoan ISK thực hiện đã khiến Trung Quốc vô cùng bất an. Chuyên gia chỉ ra, với sự sụp đổ của chính quyền cựu Tổng thống Ghani và việc quân đội Mỹ rút quân, ISK đã loại bỏ được 2 kẻ thù ở Afghanistan. Tuy nhiên, vẫn còn một kẻ thù không đội trời chung mà ISK vốn ái ngại nhất, đó chính là Taliban. Trung Quốc rất muốn mượn tay Taliban để kiềm hãm sự lan rộng của tổ chức ISK, bởi các vụ tấn công tàn khốc của chúng có thể gây tổn hại đến lợi ích của Bắc Kinh ở Afghanistan và khu vực Nam Á. Chẳng hạn như ở Pakistan, quốc gia đang xuất hiện nhiều vụ tấn công nhằm vào người Trung Quốc. Đồng thời, Bắc Kinh còn mong muốn bắt tay với Taliban để dập tắt nguy cơ bất ổn từ những người Duy Ngô Nhĩ lưu vong, tập hợp lại trong phong trào Hồi giáo Đông Turkestan. Bắc Kinh cho rằng đây là phong trào gây kích động bạo lực ở khu tự trị Tân Cương và kêu gọi Taliban cắt đứt mọi liên hệ với nhóm này. Mới đây, Trung Quốc đã đưa ra động thái có thể làm bùng nổ căng thẳng mới với Đại kình địch Hoa Kỳ. Theo đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã chỉ trích Mỹ gay gắt vào hôm 31 tháng 8, ngay sau khi Washington thông báo chấm dứt cuộc chiến khốc liệt suốt 20 năm ở Afghanistan. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết, Mỹ đã bắt đầu cuộc chiến ở Afghanistan và đây là lý do khiến cuộc sống của người dân cũng như nền kinh tế quốc gia này gặp khó khăn nghiêm trọng. Mỹ nhất định phải chịu trách nhiệm, không thể bỏ lại những hỗn loạn chất chồng ở sau lưng. Mỹ phải làm việc với cộng đồng quốc tế để cung cấp hỗ trợ nhân đạo và kinh tế cho người dân Afghanistan, giúp duy trì hoạt động bình thường của chính quyền, duy trì ổn định xã hội, ngăn đồng tiền Afghani mất giá và lạm phát, hay để cho người dân Afghanistan có thể bước trên con đường của hòa bình. Ông Uông nói thêm, Trung Quốc sẽ hỗ trợ tái thiết ở Afghanistan dựa trên những nguyện vọng và yêu cầu của Afghanistan. Mặt khác, ông Cảnh Sảng, phó đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc, đã kêu gọi điều tra những dân thường thiệt mạng do hành động của binh sĩ Mỹ và đồng minh trong vòng 2 thập kỷ qua. Ông Cảnh nói rằng, sự hỗn loạn ở Afghanistan hiện giờ hoàn toàn liên quan tới cuộc rút quân gấp gáp của lực lượng nước ngoài. Chúng tôi hy vọng rằng các quốc gia có liên quan sẽ nhận thức rõ việc rút quân không phải là cách để chấm dứt trách nhiệm, mà là sự khởi đầu của quá trình tự kiểm điểm và sửa chữa sai lầm, theo ông Cảnh nêu quan điểm. Mặc dù quân đội Mỹ đã chính thức rút quân khỏi Afghanistan, chấm dứt hành trình 20 năm tại quốc gia Nam Á, tuy vậy những tàn dư còn sót lại vẫn là một câu chuyện dài cần phải giải quyết trong thời gian tới. Đơn cử như hàng tỷ đô la khí tài quân sự mà Mỹ bỏ lại Afghanistan, đàm phán lấy lại hay cho vào quên lãng. Trước vấn đề này, cựu Tổng thống Trump hồi đầu tuần đã phản ứng gay gắt và cho rằng Washington nên động thủ hoặc nếu cần thì dội cả mưa bom nếu như Taliban từ chối trả lại những gì thuộc về nước Mỹ. Ông Trump đã nhấn mạnh lời chỉ trích của mình rằng chưa bao giờ trong lịch sử, việc rút khỏi một cuộc chiến lại bị xử lý theo cách tồi tệ và thiếu năng lực như cách chính quyền ông Biden rút khỏi Afghanistan. Dẫu thế nào thì điều hiển nhiên là tất cả thiết bị phải được yêu cầu trả lại ngay cho Hoa Kỳ, bao gồm từng xu một trong tổng chi phí 85 tỷ đô la.
Tờ The Hill cho biết sau khi chính phủ Afghanistan rơi vào tay Taliban, có thông tin cho rằng hàng tỷ đô la vũ khí của Mỹ đã bị Taliban thu giữ, bao gồm súng, ô tô và nhiều máy bay. Máy bay hầu như vô dụng nếu không được huấn luyện sử dụng, nhưng Taliban có thể dùng nó như một công cụ để tuyên truyền. Tính đến ngày 30 tháng 6, các lực lượng Afghanistan được cho là có 211 máy bay trong biên chế do Mỹ tài trợ. Ít nhất 46 máy bay trong số đó hiện đang ở Uzbekistan sau khi quân đội Afghanistan sử dụng chúng để chạy trốn khỏi Taliban. Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan nói trong một cuộc phỏng vấn rằng chúng tôi không có một bức tranh hoàn chỉnh, thống kê rõ ràng về tình trạng hiện tại của từng món vũ khí, nhưng chắc chắn một phần lớn trong số đó đã rơi vào tay Taliban. Và rõ ràng chúng tôi không có cảm giác họ sẽ dễ dàng giao trả lại. Các hạ nghị sĩ thuộc đảng Cộng hòa James Comer và hạ nghị sĩ Glenn Grothman, cả hai đều là thành viên của Ủy ban Giám sát và Cải cách Hạ viện, đã gửi thư cho Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin vào tuần trước, yêu cầu cung cấp thông tin về kế hoạch thu hồi những vũ khí này của Lầu Năm Góc. Nhà lập pháp Hoa Kỳ viết, chúng tôi đang tự hỏi liệu chính quyền ông Biden có kế hoạch ngăn chặn Taliban sử dụng vũ khí của người Mỹ để chống lại nước Mỹ hoặc các đồng minh, hay bán chúng cho các đối thủ nước ngoài của Mỹ như Trung Quốc, Nga, Iran hay Triều Tiên hay không. Liên quan đến những nỗ lực của cộng đồng quốc tế giúp đảm bảo an toàn cho những người còn mắc kẹt lại Afghanistan, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm thứ Hai 30 tháng 8 đã thông qua một nghị quyết về Afghanistan kêu gọi Taliban thực hiện các cam kết cho phép người Afghanistan và công dân nước ngoài rời khỏi đất nước. Nghị quyết được thông qua với 13 nước ủng hộ, không nước nào phản đối, nhưng có 2 nước đã bỏ phiếu trắng là Nga và Trung Quốc. Đại sứ Mỹ Linda Thomas-Greenfield tại Liên Hợp Quốc cho biết, cộng đồng quốc tế cần phải thống nhất và kiên quyết trong việc buộc Taliban phải chịu trách nhiệm về các cam kết của mình. Một trong những cam kết mà Taliban đã công khai và tự nguyện, đó là cho phép những người muốn rời khỏi Afghanistan thực hiện nguyện vọng trong an toàn. Nghị quyết của Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi cho phép tiếp cận nhân đạo không bị cản trở, cũng như các quyền của phụ nữ và dân tộc thiểu số phải được bảo vệ. Về phía Nga, đại sứ Vasily Nepenzia của nước này nói rằng họ buộc phải bỏ phiếu trắng vì nghị quyết đã phớt lờ những đề xuất của nước Nga. Cụ thể, Moscow đặt ra lo ngại về tương lai kinh tế của Afghanistan sau khi những chuyên gia và nhân viên Afghanistan có trình độ sơ tán khỏi đất nước. Tiếp theo đó, đại sứ Nga cho rằng nghị quyết cũng không lên án đầy đủ các nhóm khủng bố cực đoan đang hoạt động tại Afghanistan, bao gồm nhà nước Hồi giáo IS và phong trào Hồi giáo của các nhóm khủng bố Đông Turkestan. Cả hai đều bị cấm ở Liên bang Nga. Đáp lại, đại sứ Mỹ Thomas Greenfield nói, chúng tôi rất thất vọng với việc Nga và Trung Quốc bỏ phiếu trắng. Chúng tôi đã có đề cập đến một số lo ngại mà cả Trung Quốc và Nga nêu ra trong bản dự thảo nghị quyết cuối cùng. Vì vậy, việc họ bỏ phiếu trắng, tôi nghĩ cần phải có một lời giải thích. Ở một diễn biến đáng chú ý khác cũng liên quan đến Afghanistan, trong cuộc họp dự thảo ngày 31 tháng 8 vừa qua, các quốc gia Liên minh châu Âu đang quyết tâm ngăn chặn tình trạng di cư không kiểm soát từ Afghanistan sau khi Taliban tiếp quản đất nước. Các chính phủ EU muốn tránh lặp lại dòng người tị nạn và di cư hỗn loạn hồi năm 2015. Sự kiện đã khiến cho EU rơi vào thế bị động và chia rẽ nội bộ. Mặc dù Thổ Nhĩ Kỳ đã giúp kiềm chế cuộc khủng hoảng năm 2015 với sự tài trợ của EU bằng cách tiếp nhận hàng triệu người Syria, nhưng câu chuyện hiện tại, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ khó tiếp nhận dòng người di cư Afghanistan vì đại dịch Covid-19 và sự suy giảm kinh tế, các dịch vụ xã hội và an ninh trong nước. Các bộ trưởng EU nói tại cuộc họp rằng, dựa trên các bài học kinh nghiệm, EU và các quốc gia thành viên quyết tâm hành động chung để ngăn chặn sự tái diễn của các phong trào di cư bất hợp pháp quy mô lớn không kiểm soát được trong quá khứ, bằng cách chuẩn bị một phản ứng phối hợp và có trật tự. Cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc UNHCR cảnh báo rằng có tới nửa triệu người Afghanistan có thể rời bỏ quê hương vào cuối năm nay. Ủy ban Cứu hộ Quốc tế cho biết EU nên tạo ra một kế hoạch mới để tái định cư ít nhất 30.000 người Afghanistan trong 12 tháng tới. Tổ chức từ thiện ước tính đã có 2,6 triệu người tị nạn Afghanistan, chủ yếu do Iran và Pakistan tiếp nhận. Tại cuộc họp khẩn hôm thứ Ba ở Brussels, các bộ trưởng EU cũng nhắc lại lời hứa của khối sẽ cung cấp nhiều kinh phí hơn cho Afghanistan cũng như các nước xung quanh, mặc dù việc cung cấp viện trợ trở nên phức tạp hơn kể từ khi Taliban nắm quyền kiểm soát. Dù không nêu rõ về biện pháp, nhưng các bộ trưởng cũng cam kết sẽ ngăn chặn các mối đe dọa an ninh mới từ Afghanistan đối với công dân EU. Riêng người đứng đầu chính sách đối ngoại của EU, Joseph Borrell cho biết, ông muốn thấy khối này tạo ra một lực lượng quân sự phản ứng nhanh để can thiệp vào các cuộc khủng hoảng trong tương lai và giúp ổn định các nền dân chủ đang mong manh ở nước ngoài. Các nghị sĩ Hàn Quốc sẽ sớm bỏ phiếu đối với dự luật yêu cầu các bệnh viện lắp đặt camera giám sát trong phòng mổ sau khi xảy ra nhiều sự cố y tế liên quan đến nhân viên không đủ tiêu chuẩn hành nghề nhưng vẫn tham gia phẫu thuật.
Nếu dự luật được Quốc hội thông qua, Hàn Quốc sẽ là quốc gia phát triển đầu tiên yêu cầu cài đặt camera giám sát để ghi lại quá trình phẫu thuật. Vấn đề này vốn đã được thảo luận rất nhiều kể từ năm 2016, thời điểm râm ran xuất hiện các cáo buộc nhiều phòng khám tư cho phép bác sĩ không đạt chuẩn và cả y tá tham gia vào ekip phẫu thuật, dẫn đến một số trường hợp bệnh nhân tử vong. Bà Lee Na-kum, 61 tuổi, kể với Reuters rằng con trai Kwon Da-hee, khi đó là sinh viên năm nhất, đã làm phẫu thuật hàm. Điều bất hạnh là anh chìm vào hôn mê suốt 49 ngày và qua đời do xuất huyết vào tháng 10 2019. Bà Lee đã lấy được video trích xuất từ camera an ninh ghi lại ca phẫu thuật của con trai, nhưng nói rằng hàng trăm bệnh nhân khác không bao giờ biết vì sao thân nhân của họ lại tử vong trên bàn mổ, liệu đó có phải là do những vi phạm nghề nghiệp hay không. Bà Lee chia sẻ, nhiều gia đình đã ôm nỗi cay đắng và không thể tố cáo bất kỳ ai sau khi người thân hoàn toàn khỏe mạnh của họ qua đời trên bàn mổ vì không có bằng chứng cụ thể. Tôi mong rằng công lý sẽ được thực thi cho những gia đình ấy bằng cách lắp đặt camera an ninh và hạn chế những sự cố thương tâm. Tuy nhiên, dự luật mới của Hàn Quốc đang vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của y bác sĩ, các bệnh viện, các nhóm y tế, bao gồm 140.000 thành viên của Hiệp hội Y khoa Hàn Quốc KMA. Họ khẳng định việc gắn camera giám sát sẽ hủy hoại lòng tin đối với nhân viên y tế, vi phạm quyền cá nhân của người bệnh và khiến các bác sĩ nản lòng khi muốn tiến hành biện pháp mạo hiểm để cứu sống sinh mạng giữa lúc nguy cấp nhất. Tỷ lệ thất nghiệp ở Đức giảm mạnh hơn kỳ vọng trong tháng 8, theo công bố của chính phủ vào hôm qua, 31 tháng 8. Đây là dấu hiệu đáng mừng cho thấy sự phục hồi vẫn đang diễn ra ở nền kinh tế lớn nhất châu Âu, bất chấp số ca nhiễm COVID-19 cũng đang tăng lên. Văn phòng Lao động Đức cho hay số người không có việc làm đã giảm đi 53.000 người trong các điều kiện điều chỉnh theo mùa xuống mức 2.538.000 người. Tỷ lệ thất nghiệp với điều kiện điều chỉnh theo mùa giảm 5,5%, đạt mức thấp nhất kể từ tháng 3 năm ngoái, khi Đức bắt đầu đợt phong tỏa đầu tiên. Số ca nhiễm mới ở Đức bắt đầu tăng lên đều từ tháng 7 vừa qua, tuy nhiên số người chết đã giảm xuống và hơn một nửa dân số đã tiêm phòng đầy đủ, thúc đẩy chính phủ hướng tới nới lỏng các biện pháp hạn chế. Giám đốc Văn phòng Lao động Dilaf Skell cho biết, các báo cáo về tình trạng thất nghiệp hiếm khi cho kết quả lạc quan vào tháng 8. Thông thường, tình trạng thất nghiệp trong kỳ nghỉ hè sẽ tăng lên. Có nhiều nguyên nhân, chẳng hạn như các đợt tuyển dụng mới chỉ bắt đầu sau kỳ nghỉ lễ. Trong vòng 10 năm qua, số lượng thất nghiệp trong mùa hè luôn tăng trung bình khoảng 40.000. Vì vậy, thật đáng chú ý là con số này lại giảm xuống vào tháng trước và tháng 8 này, trích lời ông Skell nói trong buổi họp báo. Giám đốc Văn phòng Lao động cho biết thêm, các công việc thời vụ đã bắt đầu giảm xuống do tác động của đại dịch COVID-19 cũng đang thuyên giảm. Nhìn chung, thị trường lao động nước Đức đang chuyển biến tốt đầy bất ngờ. Ngược lại với Đức, nền kinh tế Trung Quốc đang chịu nhiều sức ép trong tháng 8 với hoạt động sản xuất tại các nhà máy tăng trưởng chậm và lĩnh vực dịch vụ tăng trưởng âm. Trước tình hình này, nhiều khả năng Trung Quốc sẽ đưa ra chính sách ngắn hạn để kích thích tăng trưởng. Nền kinh tế lớn thứ nhì thế giới vốn duy trì đà phục hồi ấn tượng từ sau cuộc khủng hoảng y tế toàn cầu. Thế nhưng tốc độ tăng trưởng thời gian gần đây có dấu hiệu chậm lại do những đợt bùng phát lây nhiễm mới và giá thành nguyên vật liệu thô ở mức cao. Chỉ số quản lý mua hàng sản xuất PMI chính thức trong tháng 8 là 50,1, giảm nhẹ so với mức 50,4 của tháng 7. Chỉ số PMI sản xuất đang nằm ngay trên mốc 50 điểm, ngưỡng phân chia tăng trưởng dương và âm. Chỉ số này cho thấy nhu cầu giảm sâu, các đơn hàng mới ngày càng ít đi. Một số nhà phân tích kỳ vọng hầu hết các điểm yếu có thể khắc phục nhờ việc nới lỏng hạn chế COVID-19. Thế nhưng, chuyên gia cảnh báo các điều kiện tín dụng siết chặt và nhu cầu nước ngoài suy giảm sẽ tiếp tục tạo gánh nặng đè lên nền kinh tế Trung Quốc. Ngoài ra, lợi nhuận cũng bị bóp nghẹt bởi giá nguyên vật liệu thô tăng lên, đặc biệt là kim loại và chất bán dẫn. Doanh thu các công ty công nghiệp của Trung Quốc trong tháng 7 đã chững lại suốt 5 tháng liên tiếp. Tạm gác lại những ồn ào thế sự, hãy cùng FBNC ghé thăm Haiti, quốc gia nghèo nhất ở châu Mỹ, lại vừa phải đối mặt với trận động đất kinh hoàng 7,2 độ Richter vào hôm 14 tháng 8, khiến hơn 2.000 người thiệt mạng và hàng chục nghìn người khác lâm vào cảnh màn trời chiếu đất. Theo Reuters, Haiti từ lâu đã có mức độ nghèo đói cao nhất thế giới. Năm ngoái, Haiti xếp hạng 104 trong số 107 quốc gia trên chỉ số đói nghèo toàn cầu. Liên Hiệp Quốc cho biết 4 triệu người Haiti, chiếm 42% dân số, phải đối mặt với tình trạng thiếu thốn lương thực nghiêm trọng. Để rồi, kể từ khi trận động đất trong tháng 8 xảy ra, đã làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng tại quốc gia châu Mỹ. Khi cây trồng và vật nuôi bị tàn phá, thị trường đứt gãy, các tuyến đường thủy được dùng để làm nước uống cũng bị ô nhiễm, các công trình cầu và đường sá quan trọng bị hư hại. Số người cần hỗ trợ lương thực khẩn cấp ở 3 khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi trận động đất ở Haiti là Sud, Grand-Anse và Nipes, đã tăng 1/3 so với thống kê trước đó của chương trình lương thực thế giới WFP, từ 138.000 người lên 215.000 người.
Theo Lola Castro, giám đốc khu vực Mỹ Latin và Caribe của WFP cho biết, trận động đất đã bóp nghẹt những người vốn đang phải vật lộn để nuôi sống gia đình của họ. Ở Nanconsi, một ngôi làng nông nghiệp hẻo lánh không xa tâm chấn của trận động đất, nằm ở vùng núi phía nam Haiti, những cư dân đã phải cắm trại dọc theo đường cao tốc chính, cách ngôi làng của họ khoảng 40 phút đi bộ, với hy vọng vài chiếc xe tải hiếm hoi đi qua có thể cho họ một chút thức ăn và nước uống. Trong những năm gần đây, biến đổi khí hậu cũng đã khiến Hispaniola, hòn đảo mà Haiti có chung đường biên giới với Cộng hòa Dominica, ngày càng dễ bị ảnh hưởng bởi những trận hạn hán và bão lớn. Chi phí lương thực tăng cao, kinh tế suy giảm và bất ổn chính trị đã làm tình trạng thiếu hụt trở nên tồi tệ hơn ở Haiti. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!